giá vàng thế giới đang giảm mạnh, nhưng tại thị trường trong nước, giá vàng vẫn cao hơn và có những nguyên nhân đặc biệt khiến người Việt ưa chuộng vàng. Giá áo thị trường hiện nay chỉ còn khoảng 130 triệu đồng, giảm từ mức cao nhất hồi tháng 1 là 1.600 đô la. Giá vàng thế giới đã giảm mạnh từ đỉnh hồi tháng 1 xuống còn khoảng 1.300 đô mỗi ounce, tương đương với khoảng 130 triệu đồng mỗi lượng. Tình hình vàng thị dưới giảm giá như dự đoán trong phân tích trước đó. Lúc đó vàng đã xuống còn khoảng 470 đô. Và mình cho rằng sẽ còn giảm nữa vì dấu hiệu chiến tranh đang kết thúc. Sau đó giá vàng tăng lên trên 42. Rồi bạn hỏi tại sao nó đi ngược dự báo? Thì mình phải nói thật là do dự đoán của mình dựa trên thời gian dài chứ không thể biết được ngày mai sẽ ra sao. Phát tích dựa trên dữ liệu và quy luật lịch sử. Nhưng chỉ có thể đúng trong một thời gian dài, còn thực tế có thể hoàn toàn khác. Vậy phát tích chỉ là một giả thuyết. Còn liệu có chính xác 100% hay không thì cũng cần phải xem xét thêm nhiều yếu tố nữa. Mặc dù giá bản thế giới đã giảm theo dự đoán, nhưng giá bản Việt Nam vẫn chưa có nhiều biến động. Điều này liên quan đến kiến thức về thị trường. Các bạn sẽ thấy giá vàng thế giới giảm, giá vàng Việt Nam cũng giảm, nhưng chỉ xuống còn khoảng 130 lượng, rồi bật tăng lên 146 chậu. Vì vậy, giá vàng bản Việt Nam cao hơn bản thế giới. Các bạn đã nghe qua nhiều rồi. Theo Nghị định 22.023 năm nay không mề hay, thì suốt hơn 15, nhà nước độc quyền sản xuất vàng miếng. Từ năm 2012 đến nay, gần như không có vàng miếng nào được nhập khẩu về nước do thương hiệu SJC độc quyền và hạn chế việc nhập khẩu. Vì nguồn cung vàng bị hạn chế nên nhu cầu ngày càng cao do người dân yêu thích và có nhu cầu sử dụng nhiều vàng hơn. Nhưng nguồn cung không thay đổi nên muốn giá giảm cũng rất khó. Điều đáng mừng là từ năm 2015, Chính phủ ban hành Nghị định 232 có hiệu lực từ ngày 10/15, mở rộng quyền phép cho nhiều ngành nghề và cơ sở kinh doanh vàng. Mặc dù đã được phép nhập khẩu vàng và dập vàng miếng từ ngày 10/15 năm 2015 theo Nghị định 232, nhưng lượng vàng nhập về vẫn chưa nhiều nên giá vàng trên thị trường vẫn cao vào giữa năm. Tuy nhiên, lý do về nguồn cung chưa hẳn là chính yếu nhất. Lý do quan trọng nữa là tâm lý người Việt Nam rất thích uống vàng. Nếu so sánh giữa phụ nữ Việt Nam và phụ nữ phương Tây, bạn sẽ thấy sự khác biệt rõ rệt về thói quen sử dụng vàng. Tương tự như vậy, khi tặng quà, người Việt Nam thường chọn vàng để thể hiện sự quan tâm và tình cảm. Bởi sau này có thể bị đau đốt sống cổ hay buồn phiền thì vẫn có vàng để uống. Người Việt Nam rất thích vàng, đặc biệt gần đây, họ mua vàng và đất như chuyện đương nhiên. Còn về vàng thì ai có tiền đều mua, còn đất thì mọi người đều nghĩ rằng mua đất chỉ có lời chứ không bao giờ lỗ. Thực tế cho thấy, chính phủ đang muốn điều chỉnh để kinh tế hoạt động hiệu quả hơn và giá đất những năm gần đây tăng cao quá mức ảo tưởng, khiến không ai dám mua. Vì vậy, giá đất đang giảm mạnh và nhiều người dự đoán nó sẽ còn tiếp tục giảm, dẫn đến tâm lý bán tháo đất đai của người dân. Vì người ta lo sợ gửi tiền ngân hàng vì lạm phát, nên họ vẫn ấp ủ mua vàng để giữ giá trị. Chưa hiểu hết mọi chuyện, nhưng người dân cứ mua vàng để yên tâm. Vì thế, khi giá vàng tăng cao, nhiều người đang lo lắng, cầm thật nhiều tiền, nhưng chỉ cần giá vàng giảm xuống một chút là họ lập tức mua liền. Mắt thường phải nhanh hơn con người để kịp mua vì giá vàng tăng rất nhanh chóng. Nhưng hôm nay sợ là mình bỏ lỡ cơ hội, thấy người ta nắm bắt thì lo mình sẽ không có cơ hội như họ. Chúng ta có bản năng tin rằng đông người làm gì thì đúng. Như ngày vía Thân Tài đầu năm 26 chẳng hạn. 5 giờ sáng trời chưa sáng, người dân Hà Nội đã nô nức kéo đến phố Văn Trân Nhá Tông, đứng chờ hàng tiếng đồng hồ, mỗi người mang theo một chỉ vàng. Giá vàng đang ở mức ổn định, nhưng người ta thường lấy số lượng vàng vừa mới được khai thác ra để bán ngay lập tức. Năm 24, giá vàng đã tăng lên đến 35%, còn trong năm nhận cũng tăng tương tự. Báo đài thì ngày canh giật tiếp là giá văn vật định, vàng lập kỷ lục. Khi người dân nghe thấy, mắt thấy vàng liên tục tăng như vậy, thì đâm ra tiên rằng nó lại còn tăng nữa. Vì trong đầu ta đã nghĩ vàng tăng lên 190%, nên khi nó giảm xuống còn 170%, thì người ta thấy như thế là mặc dù chỉ còn 170%, nhưng so với mức lợi nhuận 70% cách đây vài năm, thì con số này vẫn quá cao. Điều này khiến người mua mất cảm giác về giá cả. Họ nghĩ mình đang được thỏa thuận tốt, nhưng thực chất vẫn đang mua ở mức giá cao. Khi giá vàng thế giới giảm xuống còn 40% so với mức 170%, thì giá vàng ở Việt Nam cũng giảm xuống còn 170%, khiến rất nhiều người dân muốn mua
Vì từ mức 190% xuống còn 170% là một sự giảm giá quá sâu. Do rất nhiều người mua nên thị trường phải tăng lá và giữ mức giá ở khoảng 140%. Giá dầu đã giảm xuống còn 40 đô la và đang giữ ở mức này. Nếu mọi thứ thuận lợi, nó có thể chạm đáy 35 đô la. Tuy nhiên, giá vàng Việt Nam vẫn cao hơn giá vàng thế giới và nhà nước đã nhiều lần khẳng định sẽ điều chỉnh để cân bằng giá cả, nhưng hiện tại vẫn chưa tăng đủ dầu nên nhà nước đã cho phép nhập khẩu vàng về bán ra thị trường. Nhưng vấn đề là vàng Việt Nam đang có giá cao hơn vàng thế giới. Mặc dù nhiều lần nhà nước khẳng định sẽ điều chỉnh để giá vàng Việt Nam bằng với thế giới. Nếu nhà nước muốn điều chỉnh giá vàng thì họ hoàn toàn có thể làm được. Điều quan trọng nhất là phải thành lập sàn giao dịch vàng trực tuyến. Thủ tướng Phạm Minh Chính ngày 19 đã yêu cầu làm việc gấp và tuyên bố từ khi ông về nắm quyền. Nhưng đến nay tôi vẫn chưa thấy thông tin gì. Tuy nhiên, dù có thuận lợi hay bất lợi gì thì xu hướng này vẫn sẽ tồn tại. Ví dụ như dịch vàng trực tuyến cũng sẽ được triển khai. Nếu dịch vàng đơn giản, dễ dàng hơn mua ngoài thị trường thì giá vàng sẽ bị đẩy lên cao. Vì giá vàng hiện đang cao hơn thế giới, nên tôi sẽ không nhập về bán lại để giá vàng phải được kéo xuống mức giá thế giới. Vì vậy, những ai đang định mua vàng để tích trữ, chờ giá cao rồi bán thì nên tính toán kỹ lưỡng vì giá giúp bán âm xa mà giá vàng chỉ tăng được 10% so với lúc này. Vậy các bạn thử tính xem, giờ bán mua 147 triệu một lượng bằng giá bán của SJC hết tại. 3 năm sau, vàng kéo dịch cũng tăng 10% là ít. Vậy là có 160 triệu. Nếu cứ tăng như vậy thì lời bán ra chỉ bằng 1,3 triệu đồng. Chênh lệch so với người gần hàng là quá lớn. Nói chung vì gửi gần hàng cũng có lãi tốt, 1 năm 6%, 3 năm mà không tính kép cũng đã được 10% rồi. Nếu bán ra được tăng 10%, nhưng là bán thì giới tăng thêm gần 2%, tính ra lãi chỉ còn 8%. Chưa chắc giá vàng Việt Nam sẽ tăng theo. Vì hiện tại giá vàng Việt Nam đang cao hơn. Nếu sau này nhà nước điều chỉnh giá vàng Việt Nam về ngang giá thị trường thế giới thì sao? Nghĩa là ví dụ như giá hé tạc hồi đó 128 triệu một lượng. Dù tăng lên 10% cũng chỉ đến 140 triệu. Bán ra đã thấy lỗ vì giá mua là 147 triệu. Giá Việt Nam lúc mua thấp hơn giá thị dưới. Đây chỉ là giả thiết nếu thị trường dưới tăng đấy. Giá thị dưới chưa chắc đã tăng đầu. Chỉ cần nó giảm mạnh thì bán ra lập tức lỗ 20 triệu một chi, cả tiền tránh lệnh và giả. Còn số các chuyện gọi là chi phí cơ hội. Ví dụ bạn dùng số tiền đó để làm việc khác thay vì bán, thì bạn phải cân nhắc và đánh đổi. Nghĩa là bạn đã bỏ lỡ cơ hội đầu tư vào hàng hóa, chỉ cần 6% lợi nhuận mỗi năm nếu chọn mua vàng. Nếu mua vàng lúc giá bản thị thấp như vậy, giữ được giá như vậy bán năm sau, rồi giá vàng Việt Nam bị kéo về mức thị trường dưới, thì có lãi gần 20 triệu mà không mất phí gì. Vậy lúc này mua vàng là lỗ 20%, tương đương mất 4% chi phí cơ hội. Bài toán mua vàng thua nhiều hơn thắng, giống như đánh lô tỷ lệ ăn 70% nhưng mà mất đến 100%. Nhưng nhiều người vẫn tin rằng họ có thể xoay sở được. Còn người bình thường thì rất khó. Theo các bạn có nên mua vàng lúc này không? Điểm hay ở chỗ nó kết nối được với điện thoại. 3 bước đứng lên cân là thông tin cân nặng đã đồng bộ vào điện thoại, rồi so sánh với lần cân trước. Nó sẽ cho bạn biết bạn tăng cân hay giảm cân, đồng thời so sánh với tiêu chuẩn quốc tế để xem cân nặng của bạn có đạt mức bình thường hay quá béo, quá gầy. Bạn có thể tạo nhiều hồ sơ người dùng, ví dụ như 5 thành viên trong gia đình, để theo dõi tình trạng cân nặng của mỗi người qua từng tháng năm. Khi bạn đứng lên cân, nó tự động nhận diện người đó, ghi cân nặng và cập nhật vào dữ liệu. Mặc dù giá cân chỉ bằng một lần mua thuốc, nhưng giá trị nó mang lại rất lớn, đặc biệt là trong việc học về kiến thức tư vi. Bán cân đầu tiên mình đã đổi hết tiền quảng cáo thành giảm giá cho khách hàng của kiến thức tư vi, nên bạn sẽ không mua được đâu rẻ hơn ở kiến thức tư vi. Bạn muốn tìm sản phẩm nào đã được kiến thức tư vi review thì gõ vào link là BI, thêm tên hợi ga chéo rồi mua hàng.